Xin chào cả nhà đã quay trở lại kênh Bếp quê miền Tây. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn cách làm bánh bò khoai lang tím bông xốp, không dùng men nở, không dùng bột nở. Với cách làm này các bạn không có máy đánh trứng, vẫn có thể áp dụng làm theo được. Nếu thấy cách làm này hay thì cho mình xin một like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé cả nhà. Nguyên liệu để làm bánh của chúng ta hôm nay gồm có 180ml nước cốt dừa và 150g bột gạo lọc, 150g khoai lang tím cùng với 120g đường, một chút xíu muối, nửa muỗng canh nước cốt chanh, một ít dầu ăn cùng với 4 quả trứng gà. Và cuối cùng là dụng cụ đánh trứng mình tự chế, dành cho các bạn không có máy đánh trứng nha. Đến lúc đánh trứng, mình chia sẻ chi tiết dụng cụ và cách đánh trứng cho các bạn. Đầu tiên khoai lang mình rửa sạch rồi cắt thành từng miếng nhỏ. Khoai lang cắt xong, chúng ta cho vào nồi rồi đem đi hấp. Mình hấp khoảng 15 đến 20 phút cho khoai lang mềm. Trong thời gian đợi khoai chín thì mình sẽ đi trộn bột nha các bạn. Mình cho vào thau 150g bột gạo lọc cùng với một chút xíu muối và 4 lòng đỏ trứng gà. Mình tách lấy lòng đỏ trứng gà cho vào bột, còn phần trắng trứng này lát nữa mình đánh bông lên nha các bạn. Rồi mình trộn đều hỗn hợp lên. Sau đó mình sẽ rửa tay thật sạch rồi bắt đầu nhồi bột bằng tay nha. Rồi mình cho vào 180ml nước cốt. Nước cốt này mình đã ngâm nóng rồi nha các bạn. Mình cho nước cốt vào từ từ, vừa cho vừa nhồi bột để cho nước cốt thấm đều bột. Lúc này phần bột gạo của chúng ta đã tan và mịn rồi, mình sẽ cho phần nước cốt còn lại vào luôn. Lúc này bột của chúng ta đã mịn rồi và khoai lang cũng đã chín. Mình sẽ đi nghiền nhuyễn khoai lang nha các bạn. Khoai của mình đã chín rồi, mình lấy ra tô rồi tán nhuyễn ra. Khoai lang này nở lên màu bánh của chúng ta rất đẹp luôn đó các bạn. Mình tán lúc khoai lang còn nóng nha. Lúc này mình tán khoai lang rất là mềm và mau nhuyễn. Khi khoai đã nhuyễn thì mình cho vào gây và luộc vào bột luôn nha các bạn. Nếu nhà bạn nào có máy xay thì mình cho khoai vào máy xay, như vậy sẽ nhanh hơn nha. Khoai đã luộc xong rồi, bây giờ mình sẽ trộn đều vào bột luôn. Rồi sau đó mình lượt bột lại một lần nữa để cho bột được mịn hơn. Tiếp theo mình cho 2 ống vani vào để bánh chúng ta có mùi thơm nha các bạn. Rồi sau đó mình cho 1,5 muỗng dầu ăn vào để cho bánh của mình được mịn hơn.
Bột lúc này đã đều rồi, mình sẽ bắt đầu đi đánh lòng trắng trứng. Phần cây đánh trứng tự chế này nè các bạn, mình dùng chai nhựa rồi cắt ra thành từng sợi như vậy nè. Rồi sau đó mình bẻ ngược ra. Mình nên xài chai nhựa dẻo nha. Mình cho vào trứng rồi đánh vòng tròn như vậy nè các bạn. Mình đánh cho mấy phần tua này xè ra, trứng sẽ nhanh bong hơn. Mình đánh được một lúc thấy trứng hơi lên bọt, mình sẽ cho một ít nước cốt chanh vào luôn. Nước cốt chanh sẽ giúp trứng nhanh bong hơn và khử đi được mùi tanh của trứng. Mình đánh bọt hơi lên nhiều một chút, mình sẽ cho vào đây một ít đường. Mỗi lần mình sẽ cho một ít đường vào. Mình chia cho đường vào nhiều lần nha các bạn. Phần đánh trứng này mình để clip hơi dài cho các bạn thấy được. Không có máy đánh trứng vẫn đánh rất nhanh. Mình đánh được một lúc mà lúc này trứng đã bong lên rồi nè các bạn. Mình chịu khó đánh thêm một chút nữa là trứng sẽ bong cứng lên. Lúc này trứng của chúng ta đã bong lên rồi nè các bạn. Nhưng trứng vẫn còn hơi mềm và chưa cứng. Mình sẽ đánh thêm chút xíu nữa nha. Mình đánh nãy giờ khoảng được 10 phút rồi đó các bạn. Lúc này trứng của chúng ta đã bong cứng lên rồi. Mình phớt lên thử. Thấy trứng có đầu nhọn như vậy là được rồi nè các bạn. Trứng đã không còn chảy nữa. Sau đó mình cho trứng vào bột để trộn đều lên nha. Mình cho lòng trắng trứng đã đánh rồi vào tô. Mình cho mỗi lần một ít, rồi dùng phới đánh đều lên. Mình đánh nhẹ nhàng để trứng không bị xẹp nha các bạn. Lúc này mình cố gắng trộn từ từ lên, trộn nhẹ nhàng để cho trứng và bột được đều với nhau. Bột lúc này mình đã trộn đều rồi, bây giờ mình sẽ đi chuẩn bị hấp bánh. Trong thời gian đợi nước sôi thì mình sẽ đi thoa dầu vào khuôn. Nếu nhà các bạn nào không có khuôn thì mình có thể dùng ly để đổ bánh, hoặc dùng chén nhỏ cũng được nha các bạn. Lúc này nước đã sôi rồi, mình sẽ cho khuôn vào nồi để làm nóng khuôn. Sau khi khuôn đã nóng thì mình sẽ bắt đầu đổ bánh nha các bạn. Mình đổ bánh hơi lưng chút, vì lúc hấp bánh sẽ nở ra thêm nữa đó nha. Mình hấp bánh khoảng 10 đến 15 phút nha các bạn. Khi bánh đã hơi se mặt, mình dùng dao cắt chữ thập như vậy nè, bánh sẽ nở ra đẹp hơn. Rồi mình đậy nắp lại hấp tiếp nha các bạn.
Sau 15 phút, mình mở nắp ra và kiểm tra xem bánh đã chín chưa. Mình dùng tăm ghim vào bánh. Khi rút lên thấy bột không còn dính vào tăm nữa là bánh đã chín rồi đó các bạn. Rồi mình sẽ cho bánh ra đĩa để nguội, rồi mình sẽ lấy bánh ra nha cả nhà. Sau khi bánh đã nguội rồi thì mình sẽ lấy bánh ra khỏi khuôn. Bánh của chúng ta rất là bông và xốp luôn nè các bạn. Tiếp theo như vậy, mình lấy hết phần bánh còn lại ra nha. Và sau đó mình đổ hết phần bánh còn lại luôn. Như vậy là mình đã làm xong món bánh bò không men nở rồi đó các bạn. Chúng ta rắc thêm một ít mè lên cho thơm. Và món này mình thêm một ít nước cốt dừa nữa mới ngon nha các bạn. Với món bánh này mình không dùng men, không dùng bột nở, không cần khuôn và không dùng máy đánh trứng, nhưng bánh vẫn bong xốp và thơm ngon. Nếu các bạn thấy cách làm này hay thì cho mình xin một like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nha. Chúc các bạn thực hiện thành công. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.